Thưa các bác, bây giờ là cái môn thể dục dưỡng sinh cho bậc cao niên thì nó được gọi là Exercise for the Seniors. Là cái môn này rất dễ lập và nó không có cái gì khó khăn cả. Người nào cũng thể tập được, mà người lớn tuổi tập đó thì nó nhẹ nhàng vô cùng. This is an exercise for the seniors. It's very easy and simple. We try to make it so simple that everyone who is beyond 70 years old can really practice it. And we aim to help people to realize that health can be restored if we know how to get into the very, very basic thing. Mình mong rằng các bác biết rằng là sau khi 70 tuổi rồi thì mình vẫn còn khỏe được và mình còn khỏe nhiều. Không cần ăn gọi là sâm nhung rồi gì đó sừng nai, không cần gọi là uống đủ thứ chất bội này nọ, nhưng mà nếu mình tập rồi thì mình ăn uống cái đàng hoàng thôi là đủ rồi, không cần phải là những thứ độc đáo gì cả. Thì cái phương pháp này là gồm có hai cái chuyện chính yếu. Thứ nhất đó là nó ở dựa trên cái chân của mình đó, nó phải sang qua sang về rất nhiều lần, giúp cho cái này nó dễ, nó gì đó nó mềm ra, và cái xương sống của mình đó, nó phải rất là flexible. Đó là những cái mà rất dễ dàng để giúp cho mình làm sao mà mình làm được. Đó là cái nội dung chính của những cái thể này. Thứ hai nữa là cái nội dung chính thứ hai là cái tay mình đó, lúc nào cũng quay cả, quay trái rồi quay phải, quay trái quay phải, làm cho cái chỗ này nó vận động, cổ nó vận động. Thế nên mình rất dễ. The two points that I want to make when we do this exercise here is number one, that we constantly moving, lower our body, moving the knees and also the spine. That's help. This joint here has to be very much fluid, and it's fluid and it's flexible. It's easy to restore your health very much, because those are the places that when we get old, it can be very brittle, very stiff. And then the second thing is the movement of the arms. The arm movement in great motion, just to help moving the energy into the armpits, the neck, the head. But those parts, when you get older and older, those parts get really stiff, and that's why the exercise is designed for senior. Of course, if you are very, very young, you don't need the exercise, but when you get old, you really think about this exercise, because it's simple, it's easy, but very effective. Okay, now the next one. Bây giờ cái thứ hai đó là hai điểm. Điểm thứ ba của cái chương trình này, cái điểm thứ ba là cái gì? Là những cái vòng tròn mình sẽ nói đó là có ý nghĩa vô cùng. Ví dụ như cái vòng tròn này là một cái vòng, thì mình làm cái vòng tròn này đó, tức là vòng tròn cuộc sống. Mà hai cái bàn tay của cái người mà lớn tuổi đó, thì một bàn tay dương, một tay âm, mà mình có thể gọi là người chồng và người vợ, cái quan hệ của mình với một người nào đó. Okay, thành ra là cái thể này, những cái thể này nó có cái ý nghĩa, cái hàm ý của cái thân thể, và mình mong rằng là nhìn vào cái đó mà mình có thể thay đổi cuộc sống của mình. Cho nên đó điểm thứ ba. Điểm thứ tư đó, con mắt mình nhìn đó, thì cái đó gọi là cái vision, hay là mình gọi là cái cuộc sống, hay là cái triết lý sống, hay là cái đường chân trời này, hay là cái vũ trụ quang của mình. Trong lúc cái vòng này là cái vòng tròn sống, trong cái mắt mình là cái vũ trụ quang, cho nên cái vũ trụ quang này nó không trở ngại. Thì như khi mình càng lớn tuổi đó, cái nhìn mình là càng ngày nó càng bị thắt chặt, thắt nghẹt một, cho nên mình phải dùng cái phương pháp này để cho cái vũ trụ quang mình mở thiệt rộng, và cái vòng cái cuộc sống của mình, hai cái ngón tay mình nó càng ngày nó càng nhẹ ra. Đó là điểm thứ ba và điểm thứ tư. Point number three, when we exercise like this, the body language, the two hands, we make a circle, and that circle is we call the circle of life. And this life here had two elements, yang and yin. Yin in the left hand, yang in the right hand. Or you can say the yang in the left hand, yin in the right hand, either way. It doesn't matter, but the two opposites, and we can say that it is husband and the wife, or the husband here, or the wife here. But something that you know that as you grow older, you are so much intimate with. And so we say this is a life circle where you and your spouse, okay, together like this. So that's the two hands. The eyes is on the horizon, on the vision from 100 degree spread right here. So it tells us that this is our world views, how we view the world. And as we get older and older, we want to look in the large, boundless view. We don't want to get stuck into one little tiny view. We want to open ourselves up. And therefore, as you get older, this is what we want to train you, that you train to be changing by looking at the very large view. That's number 4. So these 4 points are most critical for us to practice. And as I told early,
Lower your body down is also a body language, and the moving of the body, keep the spine straight. It's all body language. It's really important that you do that for a while so the health can be restored. Now, the end result of this, how do you know this system is effective and beneficial? Because the heat rise, you sweat, and you feel right away that a sense of open up in your head. And that is why we think it will help the senior very much if you do this 5 repetitions each, or you do 20 repetitions, doesn't matter. As long as we give rise to heat, then it's an effective system. So thank you for now. Ok, cái bước thứ hai cũng là cái thể cách tiếp theo đó. Đây mình không gọi từng thể mà từng bước, là bởi vì nó là một series của nhiều bước. Thì thưa các bạn, thể thứ hai gọi là thời gian tự do. Thời gian tự do là cái thời gian mình chưa có lấy vợ lấy chồng, mình chưa có con cái, mình không có ràng buộc gì cả, nên mình gọi là tự do, muốn làm gì làm. Thì đây cái thể này là cái thể mà biểu hiện sự tự do của mình. Thì như mình nói đó, con mắt nhìn vào cái chân trời là cái vũ trụ quan của mình, nhưng mà cái tay của mình đó là cái cuộc sống. Cho nên cái bài này là chỉ có một thể, có một cái tay thôi, cho nên có 2 cái tay. So the second step here is name time of freedom. Now, what do we call a movement, but we call step? Because this here, the exercise here is like dancing. There's many steps, and in the future you will know that these steps, this is really steps. You add more steps on it and make it really a dance, because you can go like this here, you can go like this, you can stand up, you can go like this, you can go like this. In other words, the steps, it make you can move very beautifully. And the name of it is called the time of freedom. Time of freedom is the time that you are very young, you are not worried about anything, you haven't married yet, you haven't had children, you haven't taken care of your financial burden, you are completely free. This is the time adolescence, this time you are teenagers, the time you're in college, the time that you don't have much to worry. And this is how we expressed it. So bây giờ cách mà mình diễn đạt cái thời gian mà tự tại, tự do là như vậy. Bước chân trái ra, left foot out. Rồi mình cong người xuống như vậy, mình để cái tay như vậy nè. Ok, bên trái. Rồi mình mở ra, nhìn qua bên phải. Rồi mình đẩy về, nhìn qua bên trái. Mở ra, rồi mình đẩy về. Đấy. Thì cách này đó là cái cách đó mà mình cho biết là cái đời mình tự do tự tại. Mình mở ra, mình mở rộng cỡ nào không được cả, và mình nhìn hai bên cách sung sướng nhẹ nhàng vô cùng, mà mình không cần biết cái tay này hình nó chạy sao, cũng chỉ cần là cái tay nó mở ra rồi nó đẩy về vào con mắt mình nhìn chân trời. So how we express our freedom here, we open our arms, one arms, and move in this way, and it's just right and the same plan. If we do this way, we will feel so free because only one hand. There's not much of feeling of restriction, and I want you to remember this feeling, because at step 3 we're going to have 2 hands, and you will know how restricted these 2 hands would be. Okay, so you come 180 degree, the head go 180 degree, the body can slant like this or a little bit further. It's okay, be long, depending on how much you can twist, but open up and push, open and push, mở ra và đẩy, mở ra và đẩy, mở ra và đẩy. Con mắt nhìn 180 độ và đẩy và đẩy. Okay, so that is the second one. Đó là step 2. This, here our checklist. Number 1, the knees bend. We know all of that. Knees bent. Đầu tiên cả cái checklist của mình là gì? Đầu gối cong. Thứ hai, lưng thẳng, straight back. Thứ ba, eyes on the horizon. Mắt nhìn chân trời. And thứ tư, arm swing, open
Open to the right. Push to the left. Tay vung ra và mở bên phải, đẩy bên trái. Okay, so that is our checklist. So when you exercise, you need to check it if you really do it or not. Check it. Make sure you check it so you know you have the exact movement. Khi mình làm thì mình phải nhớ quay lại mấy cái này, mình làm đúng, tức là mình làm đúng cái số rồi. Cảm ơn các bạn. Ok, xin chào các bác. Cái này cái phần này là phần bước thứ 3 của cái môn mà dưỡng sinh cho người cao niên. Cái bước thứ 3 này có cái tên là nhíp bóng theo hình. Đây là cái thời gian mà nhiều khi là bác không còn ứng bên nữa, bác có bắt đầu có vợ, có con, có bồ, có bịch, có gì đó, nhưng mà nhíp bóng theo hình rồi đó. Thì cái này là được diễn tả với 2 cái bàn tay. Nhíp bóng theo hình là cái gì? Cái bàn tay này đi đâu thì cái bàn tay kia đi theo nó. 2 cái bàn tay left and right. Tay phải đi đâu thì tay trái đi theo đó, nhíp bóng theo hình. Cho nên mình sẽ biểu diễn và biểu đạt cái này là 2 cái bàn tay này nhìn vào nhau này. Nếu cái bàn tay này mà nó vấp lên trên như vậy tức là mình theo, mình nói chuyện với nhau này. Hoặc là cái này lên trên và cái này xuống, hoặc là cái này ra và cái này ra ngày là không động với nhau. Cho nên nó hơi chĩa với nhau, nó chĩa lên trên chút xíu xuống chút xíu này được, nhưng mà nó phải nhìn vào nhau mới được. Ok, thì đó gọi là nhíp bóng theo hình. 2 ngón tay chỉ vào nhau và cái left hand follow the right, tức là cái tay trái thì theo sát tay phải khi qua phải và dẫn đầu. Khi mà nó qua tay trái tức là cái tay này nó qua đó thì cái tay này đi theo thôi, nó dẫn qua bên này. Còn khi qua bên này lại đó, các bạn thấy 2 cái tay này vẫn còn nhìn vào nhau này, nhưng mà nhìn vào nhau cho nó cũng không có xa nhau lắm. Thì trở về lại đó thì nó đi vào này, đó, đi vào đấy này, thì là cái tay này nó dẫn qua bên này, qua tới bên này, rồi xong rồi nó mở ra. Thì khi qua bên này thì cái tay này dẫn, khi qua bên này thì tay này dẫn đi. Thì cái đó là cả chuyện âm dương. Có khi thì người chồng dẫn, có khi thì người vợ dẫn đầu, khi người chồng dẫn đầu, hai bên phải như vậy, chứ không phải là chỉ có một cái triết lý duy nhất thôi là phú sướng phụ tùy. Cái triết lý đó nó gọi là có dương mà thiếu âm. Thế nên mình phải đổi lại là âm dương nó phải tùy thuận với nhau. Hai vợ chồng phải có người nói, có người nghe. Mà người nói thì người kia nghe, người kia nói, người nọ nghe, thậm chí như vậy. Và phải có cái sự câu thông, cảm thông của hai bên, 2 ngón tay đi đôi với nhau như vậy. Và đó là cái lý do mà cái triết lý đó. Mà cái checklist của mình là gì? Chân chính cứng vào mặt đất, gối cong, lưng thẳng, vai thõng, mắt nhìn đường chân trời và 2 tay múa với ngón tay thả lỏng. Đó là cái checklist của mình. Okay, let's talking about the step number 3. The name of this step is sticking together, and this is the time when we no longer free. We have boyfriend, girlfriend, maybe we have family, and we start to have kids. So they always stick together with us, and the yin and yang in ourselves now become very prominent. And if you're thinking about, as this is seniors, if you are seniors, if you have a family, you have a wife or your husband, then you need to communicate with them constantly. And that's why the hands here, this is you and this is your spouse. So you're looking and reading and talking and always communicate with your spouse. So 2 hands have to go like this, or maybe sliding like this, okay, but it have to be in constant communication. It cannot be like this. So the hand cannot go and go like this here, then it's not very good. So you go like this, or you go like this, not very good, but you need to go like this here all the time. And so there is communication all the time. Okay, now, when you go to the right side, left hand will follow, this left hand, your spouse, follow you over here. And then you will lead your spouse back. In other words, there's always a constant communication. There's always the flip-flop. And you cannot say that I am only the right and you listen to me. But you need to say, I had the right sometime and you had the right sometime, so I listen to you, you listen to me. So that's why it said you go this side here and you go back here. You lead over here, but you follow the other. And this is like husband listen to wife and wife listen to husband. Boyfriend, girlfriend, same thing. So now, of course, that is the very critical part of the left hand and the fingers. They need to communicate and they need to take turn to lead. And to do that,
we need to have the checklist. And here the checklist: feet firmly planted, bend knees, straight back, and then relax shoulders, and eyes on the horizon. And both arms move, relax fingers. The finger has to be relaxed. The finger to be relaxed means your communication with your spouse always relax. Don't get angry, don't get tension, but listen and share, and it makes the two of you become a yin and yang couple here. So that's why at the very, very old age, you can feel and you can still think of harmony, and you can feel the happiness of the family instead of thinking of breaking up, for example. But you can see very positively that this is what you want to be. And here how we do it. Bây giờ mình thực tập này ha. Mình bước chân ra, mình đong đầu gối xuống, thẳng lưng, thả lỏng cái vai, mắt nhìn vào đường chân trời. Ok. Anh cái tay đưa lên, tay phải đưa lên, tay trái nhìn vào. Alright. Xong rồi đó. Cái tay phải đẩy qua, người đẩy qua bên tay phải, và người đẩy về tay trái thì tay trái kéo về, mở rộng ra và đẩy về lại, mở rộng ra, đẩy về lại. Hai cái chân đó, nó không cần nhấc lên. The two feet firmly planted on the ground. It doesn't move up and down. Okay. Rồi, and inhale to the right side, and exhale to the left side. Hít vào bên tay phải và thở ra bên tay trái. Hít vào bên tay phải, thở ra bên tay trái. Hít vào bên tay phải, thở ra bên tay trái. Hít vào và thở ra. Hít vào và thở ra. Inhale and exhale. Inhale and exhale. Right hand move and right hand follow. Right hand moves to the right side and left hand leads to the left side. At no time that you look at your hands. Mình không bao giờ nhìn vào cái bàn tay cả, mình nhìn vào đường chân trời mà thôi. Và thả lỏng bàn tay ra, fingers relax. Rồi, okay, inhale and come back. Now do the left side. Bây giờ mình làm phần bên trái. Step out, left foot tap out. Bây giờ bend, back straight, relax our shoulders, relax your neck. Left hand, right hand, always come like this, relax. And open up, follow, and lead back. Follow and lead back. Follow and lead back. Right hand follow and right hand lead back. Left hand leads, left hand follows. Đó, các bạn thấy rõ ràng thế này. Cái tay phải đẩy qua, tay trái kéo về, đẩy qua, tay trái đéo về. Cái cuộc sống mà vợ chồng của mình cũng như là một cái sự mình gọi là âm dương hòa hợp, một cái múa mà không ngừng như vậy. Thế khi mình làm như vậy thì mình sẽ thấy cái cuộc đời của mình nó đỡ hơn. Có khi mình lắng nghe, có khi mình sẽ không lắng nghe, nhưng mình sẽ rất là happy. Mình nhìn mọi sự điều hài hòa cả. Chẳng phải lúc nào mình cũng cho mình là trúng cả. Lúc nào mình cũng có thể thấy rằng là cuộc đời mình hài hòa, là mình có lúc mình lắng nghe, có lúc mình nói, có lúc mình trúng, có lúc mình sai, chứ không phải lúc nào mình trúng cả. Và mình phải nhẹ nhàng trong những cái điều múa như vậy. Vì cuộc sống là một cái vòng tròn mình đang tạo ra đây. Cuộc sống nó không phải là một cái đường thẳng, mà nó là một cái vòng tròn. Một cái vòng tròn có âm và dương, và nó không ngừng chuyển động. Thế nên khi mà không ngừng chuyển động thì gọi là sống hoạt. Không gì hoạt đó nó có cái hình ảnh đó, là cái mình gọi là cái lưỡi đó bạn. Hình ảnh một cái lưỡi. Cái lưỡi là nói chuyện, biết sống là còn nói. Mà cái nói đó là trao đổi, cho nên là cái communication, hai cái bàn tay ngón tay này đó, nó rất là quan trọng, là nó phải lúc nào đó nó cũng phải nhìn vào nhau thì nó mới nói chuyện được. Vì không thì đâu có nói chuyện được. Nếu mình sống đó mà mình không nói chuyện được với vợ với chồng mình như cả đó, thì là cái chuyện đó tức là mình bắt đầu là mình thấy có vấn đề rồi. Cho nên cái chữ hoạt đó, trong người Tàu chữ hoạt là nó rất là hay. Chiếc từ ra trong chữ hoạt đó nó có cái chữ là cái chữ thiệt, tức là
cái sự sống là cái lưỡi nó động đậy nói chuyện, nhưng mà mình phải nói chuyện làm sao mà communicate như vậy này. Chứ nếu nói chuyện một chiều là mình nói chuyện thị phi thì nó là trật rơ, nó không còn cái vòng tròn nữa. Rồi bên trái làm xong rồi mình đứng lại, mình thở vô và mình thở ra. Ok, xin chào các bác. Cái này cái phần này là phần cái bước thứ 3 của cái môn mà dưỡng sinh cho người cao niên. Cái bước thứ 3 này có cái tên là nhịp bóng theo hình. Đây là cái thời gian mà nhiều khi là bác không còn ứng bên nữa, bác có bắt đầu có vợ, có con, có bồ, có bịch, có gì đó, nhưng mà nhịp bóng theo hình rồi đó. Thì cái này là được diễn tả với 2 cái bàn tay. Nhịp bóng theo hình là cái gì? Cái bàn tay này đi đâu thì cái bàn tay kia đi theo nó. 2 cái bàn tay left and right. Tay phải đi đâu thì tay trái đi theo đó, nhịp bóng theo hình. Cho nên mình sẽ biểu diễn và biểu đạt cái này là 2 cái bàn tay này nhìn vào nhau này. Nếu cái bàn tay này mà nó vấp lên trên như vậy tức là mình theo, mình nói chuyện với nhau này. Hoặc là cái này lên trên và cái này xuống, hoặc là cái này ra và cái này ra ngày là không động với nhau. Cho nên nó hơi chĩa với nhau, nó chĩa lên trên chút xíu này được, nhưng mà nó phải nhìn vào nhau mới được. Ok, thì đó gọi là nhịp bóng theo hình. 2 ngón tay chỉ vào nhau và cái left hand follow the right, tức là cái tay trái thì theo sát tay phải khi qua phải và dẫn đầu. Khi mà nó qua tay trái tức là cái tay này nó qua đó thì cái tay này đi theo thôi, nó dẫn qua bên này. Còn khi qua bên này lại đó, các bạn thấy 2 cái tay này vẫn còn nhìn vào nhau này, nhưng mà nhìn vào nhau cho nó cũng không có xa nhau lắm. Thì trở về lại đó thì nó đi vào này, đó, đi vào đấy là thì là cái tay này nó dẫn qua bên này, qua tới bên này, rồi xong rồi nó mở ra. Thì khi qua bên này thì cái tay này dẫn, khi qua bên này thì tay này dẫn đi. Thì cái đó là cả chuyện âm dương. Có khi thì người chồng dẫn, có khi thì người vợ dẫn đầu, khi người chồng dẫn đầu, hai bên phải như vậy, chứ không phải là chỉ có một cái triết lý duy nhất thôi là phú sướng phụ tùy. Cái triết lý đó nó gọi là có dương mà thiếu âm. Cho nên mình phải đổi lại là âm dương nó phải tùy thuận với nhau. 2 vợ chồng phải có người nói, có người nghe, mà người nói thì người kia nghe, người kia nói, người nào nghe, thật phải như vậy. Và phải có cái sự câu thông, cảm thông của hai bên, 2 ngón tay đi đôi với nhau như vậy. Và đó là cái lý do mà cái triết lý đó. Và cái checklist của mình là gì? Chân chính cứng vào mặt đất, gối cong, lưng thẳng, vai thõng, mắt nhìn đường chân trời và 2 tay múa với ngón tay thả lỏng. Đó là cái checklist của mình. Okay, let's talking about the step number 3. The name of this step is sticking together, and this is the time when we no longer free. We have boyfriend, girlfriend, maybe we have family, and we start to have kids. So they always stick together with us, and the yin and yang ourselves now become very prominent. And if you're thinking about, as this is seniors, if you are seniors, if you have a family, you have a wife or your husband, then you need to communicate with them constantly. And that's why the hands here, this is you and this is your spouse. So you're looking and reading and talking and always communicate with your spouse. So 2 hands have to go like this, or maybe sliding like this, okay, but it have to be in constant communication. It cannot be like this. So the hand cannot go and go like this here, then it's not very good. So you go like this, or you go like this, not very good, but you need to go like this here all the time. And so there is communication all the time. Okay, now, when you go to the right side, left hand will follow, this left hand, your spouse, follow you over here. And then you will lead your spouse back. In other words, there's always a constant communication. There's always a flip-flop. And you cannot say that I am only the right and you listen to me. But you need to say, I had the right sometime and you had the right sometime, so I listen to you, you listen to me. So that's why it said you go this side here and you go back here, you lead over here, but you follow the other. And this is like husband listen to wife and wife listen to husband, boyfriend, girlfriend, same thing. So now, of course, that is the very critical part of the left hand and the fingers. They need to communicate and they need to take turn to lead. And to do that, we need to have the checklist. And here the checklist: feet firmly planted, bend knees, straight back, and then relax shoulders, and eyes on the horizon. And both arms move, relax fingers. The finger has to be relaxed. The finger to be relaxed means your communication with your spouse always relaxed. Don't get angry, don't get tension, but listen and share, and it makes the two of you become a yin and yang couple here.
So that's why at the very, very old age, you can feel and you can still think of harmony and you can feel the happiness of the family instead of thinking of breaking up, for example. But you can see very possibly that this is what you want to be. And here how we do it. Bây giờ mình thực tập này ha, mình bước chân ra, mình đong đầu gối xuống, thẳng lưng, thả lỏng cái vai, mắt nhìn vào đường chân trời. Ok, anh cái tay đưa lên, tay phải đưa lên, tay trái nhìn vào, alright, xong rồi đó, cái tay phải đẩy qua, người đẩy qua bên tay phải, và người đẩy về tay trái thì tay trái kéo về, mở rộng ra, và đẩy về lại, mở rộng ra, đẩy về lại. Hai cái chân đó, nó không cần nhấc lên. The 2 feet firmly planted on the ground, it doesn't move up and down. Okay. Rồi, and inhale to the right side, and exhale to the left side. Hít vào bên tay phải và thở ra bên tay trái. Hít vào bên tay phải, thở ra bên tay trái. Hít vào bên tay phải, thở ra bên tay trái. Hít vào và thở ra. Hít vào và thở ra. Inhale and exhale. Inhale and exhale. Right hand move and right hand follow. Right hand moves to the right side and left hand leads to the left side. At no time that you look at your hands. Mình không bao giờ nhìn vào cái bàn tay cả, mình nhìn vào đường chân trời mà thôi. Và thả lỏng bàn tay ra, fingers relax. Rồi, okay, inhale and come back. Now do the left side. Bây giờ mình làm phần bên trái. Step out, left foot step out. Bây giờ bend, back straight, relax our shoulders, relax your neck. Left hand, right hand, always come like this, relax. And open up, follow, and lead back. Follow and lead back. Follow and lead back. Right hand follow and right hand lead back. Left hand leads, left hand follows. Đó, các bạn thấy rõ ràng nè. Cái tay phải đẩy qua, tay trái kéo về, đẩy qua, tay trái đéo về. Cái cuộc sống mà vợ chồng của mình cũng như là một cái sự mình gọi là âm dương hòa hợp, một cái múa mà không ngừng như vậy. Khi mình làm như vậy thì mình sẽ thấy cái cuộc đời của mình nó đỡ hơn. Có khi mình lắng nghe, có khi mình sẽ không lắng nghe, nhưng mình sẽ rất là happy. Mình nhìn mọi sự điều hài hòa cả. Chứ không phải lúc nào mình cho mình là trúng cả. Lúc nào mình cũng có thể thấy rằng là cuộc đời mình hài hòa, là mình có lúc mình lắng nghe, có lúc mình nói, có lúc mình trúng, có lúc mình sai. Chứ không phải lúc nào mình trúng cả. Và mình phải nhẹ nhàng trong những cái điều múa như vậy. Vì cuộc sống là một cái vòng tròn mình đang tạo ra đây. Cuộc sống nó không phải là một cái đường thẳng, mà nó là một cái vòng tròn. Một cái vòng tròn có âm và dương, và nó không ngừng chuyển động. Thế nên khi mà không ngừng chuyển động thì gọi là sống hoạt. Không gì hoạt đó nó có cái hình ảnh đó, là khi mình gọi là cái lưỡi đó bạn. Hình ảnh một cái lưỡi. Cái lưỡi là nói chuyện, biết sống là còn nói. Mà cái nói đó là trao đổi. Cho nên là cái communication, hai cái bàn tay ngón tay này đó, nó rất là quan trọng, là nó phải lúc nào đó nó cũng phải nhìn vào nhau thì nó mới nói chuyện được. Vì không thì đâu có nói chuyện được. Nếu mình sống đó mà mình không nói chuyện được với vợ, với chồng mình như cả đó, thì là cái chuyện đó, tức là mình bắt đầu là mình thấy có vấn đề rồi. Cho nên cái chữ hoạt đó, trong người Tàu chữ hoạt là nó rất là hay. Chiếc từ ra trong chữ hoạt đó nó có cái chữ là cái chữ thiệt, tức là cái sự sống là cái lưỡi nó động đậy nói chuyện. Nhưng mà mình phải nói chuyện làm sao mà communicate như vậy nè. Chứ nếu nói chuyện một chiều là mình nói chuyện thị phi thì nó là trật rơ, nó không còn cái vòng tròn nữa. Rồi bên trái làm xong rồi, mình đứng lại, mình thở vô và mình thở ra. Sau khi mà mình làm bên tay phải rồi, bây giờ làm tay trái. Now we do the left side. So we just did the right side, now do the left side. Okay, step out, bend our knees, and have a left hand relax,
Left hand on this side, relax our shoulders, get hit here. Open up and lead and follow. Inhale and exhale. Feel how wonderful our movement is. Okay, mắt mình nhìn vào đường chân trời. Eyes on the horizon. Feel that very free. And feet firmly planted. Cái chân mình là dính vào trong cái mặt đất. Đừng có vọng cái chân lên. Okay, and now over here, this side here, you drop the hands down. Hands down here, all here. And raise your right arm up and have big embrace. Big embrace all this way here. And coming down. Open the arms up here, like this here. And open, coming back together. And coming down. Exhale, inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. In, out. Hít vô, thở ra. Hít vô, thở ra. Hít vô, thở ra. Hít vô, thở ra. Hít vô and thở ra. Các bạn nên mỉm cười, smile. Okay, done. Ok, bây giờ ngày hôm nay là mình sẽ nói tiếp về cái bước thứ 5 là bước khai mở để hướng thượng. Cái bước thứ 4 đó là mình khai mở để mình thấu biết cái gì? Cái phần tiềm thức, cái phần mà ẩn như này, cái phần mà tiền lý tánh của mình. Bây giờ cái phần thứ 5 đó là mình khai mở, nhưng mà mình mở cái gì để mình hướng thượng lên trên. Mình nhìn lên trên cái tiềm năng cao hơn của mình, thiền định của mình. Đó, thành ra cái phần thứ 5 này nó quan trọng không kém như phần thứ 4. Từ cái phần thứ 6 không quan trọng hơn thứ 5 nữa. Thì mỗi cái phần là nó quan trọng hơn, mỗi phần là mở rộng ra. Nhưng mà đây là mình sống với nhau thì mình nên có một cái lý tưởng nó cao thượng để mình nhìn được trên cao. Thì cái này đây là cái lời nói, đây nói cái đời sống của cái người mà lớn tuổi, là mình già với nhau, mình sống chung với nhau, với vợ mình, với chồng mình á, thì mình cùng thám hiểm hay là thấu biết những cái tập tánh xấu, những tập tánh làm cho mình cãi lộn nhau rồi đó, nhưng mình khai mở cái chân trời của mình. Bây giờ đó mình phải khai mở lên trên về cái lý tánh, về cái chuyện mà tu hành mà tìm mà cao siêu, thì như các bạn muốn về vãng sinh cực lạc vân vân, thì mình mở lên cao. Thì cái phần này đặc biệt đó, trong tất cả các thể con mắt nhìn vào cái đường chân trời ở đây đó, thì mình nhìn lên trên cái tiềm năng cao của mình, rồi xong rồi mình lại nhìn xuống. Đây là lần đầu tiên là mình nhìn xuống lại cái tiềm năng này, mình mở ra là cả một cái vòng tròn to như vậy. Là mục đích của mình á, là mình để mà mình hướng thượng, mình thấy toàn diện hơn. Cái thế thứ tư đó, thứ tư đó các bạn, thì mình chỉ nhìn vào đây, mình kéo xuống nhưng mình không nhìn vào đây, mà mình nhìn đường chân trời, mình giữ cái đường chân trời của mình. Cái lý do mình giữ cái đường chân trời của mình là vì một lý do rất là dễ hiểu. Khi mà mình nhìn vào trong cái tiềm thức đó, mà mình không có một cái cảnh giới, một cái quan niệm mà rộng lại đó, thì mình sẽ bị những cái tập tính của cái tiềm thức đó đó là mình sợ hãi, mình bị kéo luôn đi. Cho nên mình phải nhìn vào đường chân trời. Nhưng mà khi mà mình mở lên trên cao rồi thì mình có thể có đủ cái sức mạnh và khả năng để mình nhìn xuống dưới. Thì trong đây đó, cái động tác này nó rất là hay, là các bạn đứng ra như vậy, bạn xuống như vậy, bạn mở ra thì bạn kéo xuống, là cái phần này lúc đầu tiên thì mình không thấy này, rồi mình mở rộng cái, mình nhấc lên cả cái vai của mình lên một cách nhẹ nhàng và hướng lên trên, cả hai người đều hướng lên trên cả. Thì cái hướng lên trên rồi đó, từ tay trái tay phải là vợ với chồng, hướng lên trên rồi thì sao bạn? Mình làm một cái vòng để mà thấy được cái bên trên, mà mình nhìn cái tiềm năng của mình. Rồi xong rồi đó, khi bạn thấy rõ ràng cái tay này, tay dài tay ngắn này, qua bên này đó thì xuống đó, thì tay ngắn tay dài, và mình xuống nhìn sao ở đây, mình nhìn theo cái tay của mình. Qua bên này thì mình nhìn vào cái infinity, là cái chỗ mà xa vô tận. Rồi xong rồi mình làm mở lên trên. Và bây giờ thì bạn thấy đây là một cái điều múa cực kỳ hay,
là có người thì hướng trên, có người thì đi theo, có lúc thì mình hướng dẫn lên trên, có lúc thì mình phải đi theo dưới, có lúc thì mình dẫn lên, mình đi theo dưới, nhưng mà qua bên này thì là mình là dẫn đi. Thế nên cái sự mà mình múa và thay đổi cái vai trò như vậy cũng là sự mở rộng như vậy đó, là một cái quan điểm rất là quan trọng trong cái lúc tuổi già của mình. Để cho mình thấy được cái tiềm năng vô tận của mình thấy được cái chuyện, cái lỗi lầm, cái tập tành xấu của mình, và mình đối với cái người phối ngẫu của mình đó, mình có cái sự khai mở, và cả hai người cùng có cái hướng đi tâm linh cả, cũng như là cái hướng tâm linh đó là cái hướng mà hiểu biết sâu sắc về cái tập tành xấu, chứ không thì mình cứ lúc nào mình cãi lộn nhau, mình nói cái lỗi 30 năm mình chưa có bị hoài vậy, hay là mình cứ có cái thành kiến. Thế nên bây giờ mình khai mở ra. Step number 5 is to open, reach up, and this is very interesting in our communication and our relationship. And this again, this is about the seniors. It's not talking about somebody else, the young. We're talking about the relationship between the two people. We're talking about the relationship between yin and yang within us. We're talking about the potential within us at the senior or at the old age. So what is going on is this: the motion that we begin, we step down, submerge lower cell down to the sub-region. But we open up, we start out together like this, and we drop the hands down like this here, and then you open up, look at the infinity here, and now we reach up, we raise hands up, and two hands pointing up, not like this, pointing up, two people, the husband and wife, the yin and yang. Now we go toward the spiritual, the highest potential. And you see one hand is lower here and one hand is high, and then you go around like this here, and now you shift position, you shift, and the hands leads now become follower, but the hand follow now become the leader. And then it's coming down and you look at the bottom, you open up the infinity, the communication here, the possibility to communicate in a spiritual term, and then see eye to eye on the spiritual issue, come back, follow, and again, look at the same direction, see eye to eye is our habits and our mistake, our faults, our irrationality here, open up to see the potential futures and the infinity. Infinity meaning the greatest, the boundless freedom that we have, and then the spiritual again, and come back. So this is the dance between yin and yang, and hopefully this is the dance of the seniors, that the husband and wife is also remind us that we need to constantly shifting, go toward the spiritual and coming down low to the bad habits and the past, and coming down here and coming up here and coming down here. And now as you see the eyes moving along with this, you move here slowly to the eyes go there and then up. So the head is really moving, the neck's moving along. But the wonderful thing is, you start out, step number 4, you don't look at it. When you go down, you don't look at this. You don't look at it at all. You don't look because why? When we talk about bad habits, it's very easy for us to get caught up and we become irrational. But we have to keep our vision on the horizon. Only when we go to step 4, when we start to look at the spiritual, then we'll be able to come down to look at our mistake and faults and irrationality. Without our spiritual reaching up and unfold, when we look at this here, sometimes it's so scary. So we look at our shadows. This is our shadow, our blind spot, our darkness, the skeleton in the closet. We open up ourselves, look at the infinity, the freedom there, and come up to the spirit, coming back this way and coming down, look at here and coming. So it's a dance. Look up this way here, right direction there. The body don't lean forward that much. Here you open up the community, the gap, communication gaps is open up, so we don't stick together, but we become respecting each agency, each personality, each characters. We expect that and open up, we join up here and we come back here.
So it's very meaningful and it's very easy. The checklist for you to do is this: bend knee, straight back, relax shoulders, eye follows hands when hands reaching up and sweeping down only. And the breathing, inhale sweeping down, out when hands reaching up. So let's do it together. Bây giờ mình làm chung với nhau. Step out. Bước ra. Bend your knees and hands on the left side here, right hand left side, left hand. And inhale and exhale. Do 3 times. In and out. In and out. Now at the 4th time, then here the 4th time open up. Looking down. Looking up. Looking down. Nhìn lên, nhìn xuống, nhìn ngang. Nhìn lên, nhìn xuống, nhìn ngang. Mở cái tay ra, mở cái shoulder ra. Open up the shoulder. Raise the arm a little bit. And come up and coming down. Open up. Coming down. Now I'm looking back up here. I'm looking down here. I'm looking up. I'm looking down. I'm looking straight. Up. Coming down. Look straight. Up and down. Straight. Up and down. Straight. Up and down. Straight. Inhale. Exhale, inhale, exhale, look straight, inhale, down, exhale, inhale, exhale, open up, hít vô, thở ra, hít vô, thở ra, hít vô, thở ra, hít vô, thở ra, hít vô, thở ra. And you need to have soft fingers, okay? Inhale back this way. Cần ngón tay phải lỏng ra. Okay, now let's do the other side. So come up this way. Bend your knees. Left hand on this side here. And right hand over this side. And inhale. And exhale. Oh, come back. Inhale. And exhale. 3, inhale, and sweeping down, looking down, open up, and looking up, and sweeping down, open up, looking to the side, looking up, and sweeping down, looking down, open up, and look up, and looking down, open up, looking up, coming down, looking straight, open up, looking down. Kéo xuống, nhướng vai lên, nhìn lên, kéo xuống, nhìn xuống, nhướng vai nhìn thẳng, đưa tay lên, nhìn lên, kéo xuống, nhìn thẳng, đưa vai lên, nhìn lên, inhale, thở vô, kéo lại xuống, thở ra, nhìn thẳng, nhìn lên, kéo xuống, thở ra, nhìn xuống, mở lưng lên, hít vô, xuống, nhìn xuống, kéo xuống, nhỡ vai lên, nhìn xuống, kéo xuống, nhỡ vang lên, kéo xuống, lên,
Kéo xuống, nhìn xuống, nhấc vai lên, hít vô, and thở ra. Ok. Inhale. Cái đó là cái bước thứ 5. Cảm ơn quý vị. Thưa các bạn, ngày hôm nay thì mình sẽ tiếp tục làm cái bước thứ 6 là mình gọi là nhìn xuyên điểm mù. Thì nó có cái phần là mình sẽ đưa cái tay lên một cách mà nhẹ nhàng vô cùng, mà mềm mại vô cùng. Hai bàn tay mình không nhìn nhau nữa. Cái âm dương bây giờ đó nó đi tới cái chỗ là mỗi người mình trong cái phối ngẫu đó. Thì nhiều khi là mình phải tự mình tìm đợi cái điểm mù của mình mà mình buông ra. Thì cái phần cuối cùng của điểm số 5 đó là mình lên trên vòng trên cao, trên tâm linh là xuống dưới cái phần mà đáy dưới thấp rồi đó. Đây là cái phần làm chung với nhau, nhưng mà với người riêng từ mình thì mình phải làm sao đó mà mình phải đi tới cái chỗ là mình cái điểm mù của mình phải tự thấy nó, mà thấy nó làm sao mà buông xả cái điểm mù của mình. Thì nên cái phần này là phần rất là quan trọng, bước thứ 6 này. Thì nó cái checklist nó là mình phải lưng thẳng, cái vai phải thõng lúc nào vậy cả, cái tay mình giơ lên thì nó phải rất là, cái cổ tay thì nó cong xuống, nhưng mà cái ngón tay thì rất là nhẹ và mềm. Cuối cùng là cái đầu gối nó phải cong xuống. Okay, we're going to the step number 6 where we say see through the blind spot. This is the exercise that helps us to see through the blind spot here. And the two hands that we say yin and yang, the husband and the wife now, no longer see each other like this anymore, but we need to really see each other. We have to see our mistake in our fault, so the fingers are looking down to ourselves. So it will raise the arm like this, the wrist looking down to each of at us. So it's no longer communicate this way, but look into ourselves. That's more important, look into ourselves. And that is what the ending of this thing is. Because over here we cannot see ourselves to the blind spot. So we're gonna raise from the bottom, which is the pre-personal here. We raise our level of understanding to the personal and to the transpersonal here. Look into our mistake and our faults. In the process of understanding, and then we open ourselves up and let go. So this is the direction that we're going, and then we raise again here. So as a couple, as you get older and older, sometimes it takes time for us just to be ourselves and working with ourselves. Have a time, the moment that we look into ourselves and try our very best to see through the mistake that we have. So we don't need to work with others, but work with ourselves. So there's time that we be together, but there's time we need to be with ourselves. So this is the time we be with ourselves. So that's step 6. Cái phần này là and the checklist could be straight back, relax shoulders, raising up, bend wrist with the soft fingers and bending knees. This is the instruction checklist. Cái phần của con người mình sống đó, thì nhiều khi mình cũng sống chung với nhau, thì đến cái tuổi lớn cao niên rồi, nhiều khi là mình cũng cần có cái thời giờ cho chính mình mà riêng, chứ không phải là cái thời giờ cho với nhau được. Thì nhiều khi mình phải có thời giờ cho với nhau, nhiều khi mình có thời giờ cho chính mình. Và đó là cái phần quan trọng trong cuộc sống, đó là mình có cái trong ngoài, cái mình với người và cái mình riêng nữa, thì nó làm từ từ thì mình thấy cuộc sống của mình nó rất là yên ổn vui vẻ. Thì bây giờ đây mình sẽ làm với nhau đây. Thì nó cái thế này là thế mà dễ nhưng nó các thế. Thì bạn đứng hai chân lại với nhau như vậy. Em you put the two feet together like this, and you bend your knees and raise your head. It's very simple. Inhale and exhale, coming down. So inhale up and exhale. Mình quy cái gối xuống để mình xuống từ cái vùng tiềm thức của mình và đưa ngón tay mềm vô cùng đưa lên. Thì cái ngón tay mềm đó, cái ngón tay mà mềm thiệt là mềm này đó chính là cái ngón tay đó mà mình gọi là mình bây giờ mình không nhìn vào nhau nữa, mà mình nhìn vào những cái điểm mù trên mình, và mình phải chìm xuống trong cái vùng tiềm thức. Đồng thời mình không còn kiêu ngạo nữa, mình không còn cần phải bào chữa cái lỗi lầm của mình một gì nữa. Mình đi vô trong cái phần tri nhận cái tiềm thức của mình, tri nhận cái điểm mù của mình. Thế nên mình cũng không cần phải giữ cái mặt giữ mày làm cái gì. Cái mặt mày bây giờ mình đã chìm xuống như vậy rồi. Thì khi mà xuống đó, cái phần quan trọng nhất là mình để cái này mình phải để nó xuống đây này, mình để cái xuống.
chứ không phải là mình xuống cái đùng đây mình phải tìm cách mà mình uống cái chân mình vào đây thì cái khớp lưng nó tục nó thẳng. So when you're coming down, you try to keep the back straight here. So instead of going like this, you try to be carefully keep this back here straight and moving the back, moving the knees in so it doesn't hurt. Rồi bây giờ thì mình làm chung với nhau 10 lần các bạn hết. Đây này. Thì khi làm xuống thì mình thở vô, đưa tay xuống thở ra. Cái tay mình đưa lên đây ấy, tức là mình làm cho cái phần mà mình gọi là cái điểm mù đó, mình trên này mình nhìn xuống và nhìn xuống tới cái điểm mù của mình đây này thì mình cũng thấy nó mù này, đưa tay thiệt cao đây, càng cao càng tốt. Đây này, rồi mở ra rồi hạ là xuống. Thì hạ là xuống đấy rồi thì mình buông xả hết. Ok, mà cái ngón tay thiệt là mềm. You need to remember to make the fingers really soft and gentle because it is where all the energy is going to move, and it also help the body become so flexible. And as you get older and older and older, the hands get colder and colder. So you want the blood smooth to the hands, and to do is to relax it, and even like this, relax the hands and wrists and fingers. So the blood will flow out nicely, and that's what we need when we get old. Okay, so let's do it 10 times here. So inhale, thở vô, and exhale, thở ra. Thở vô, and thở ra. Hít vào. Up high like this. Make sure the fingers coming down. Straight high. Straight hand, yeah. Hands coming down and coming down. Thở ra. Hít vào. And thở ra. Inhale, coming down real low. And exhale. The lower you're better, and you slowly train yourself to be really slow coming down. Hands all the way up like this and coming down. Tay thẳng lên and coming down. Hít vào and thở ra. Okay, very good. Okay, now we begin with our exercise for the senior, step number 7. Look back and let go. This series here is designed for us to really look into our past, because the past have both joy and pain. Sometimes the experience is very extremely unhealthy and undesirable. Sometimes the experience is really deeply like a schema is wounded our souls and our spirit. But the other time the experience is very wonderful. Well, the wounded experience don't want to let go of us. It will grab us and it will make it feel painful every time we look back. But the wonderful experience is something that we want to hold on to it. We don't want to let go of it. And therefore, we stuck with the past, we can't move on. And especially when we get older and older, we don't want to lose all the good memories at all. And therefore, attachment will bring only pain and also loneliness, because we want to repeat, and it's very, very much unfulfilling when we try to grab on to something already past. And therefore the design of this this movement here is to let us raise our hands up here so we can let go and you can see our blind spot. But instead of just let go of the blind spot now, we raise, we turn around and we sweep. This is sweeping the past. The past is swept. We swept it. The past is swept down. So we sweep back here, we'll look back, we'll sweep back. So the past will be in touch, but we're not going to hold on to it. Our hands don't go like this, our hand is going like this. We're sweeping down. And so we can be free from the past. So the past don't grab us, and we don't grab it either. So each
each movement here that we do here has a meaning, and it's help us to realize that our potential to move forward and to open up a new future, a new potential here. So the checklist could be straight back, relaxed shoulders, eye on the horizon, and when the eyes turn 100 degrees, look straight to the back, the knee bend when you turn back, and the breathing, inhale when facing front and exhale when you turn back. Okay, we do this and we exercise together. Thưa bạn, bây giờ là mình là dựng dục cho người cao niên, mà bước thứ 7 này là nhìn lại và thõng tay. Thì cái phần này nó có cái phần mà quẹt tay ra sau, phần rất là quan trọng. Thì cuộc sống mình khi mà mình càng lớn tuổi thì nhiều khi đó mình nhớ lại những quá khứ, mình muốn kể lại cái chuyện này cho con cháu nó nghe đó. Thế nên cái chuyện quá khứ nó rất là quan trọng với mình. Nhưng mà có những cái kinh nghiệm quá khứ nó đau đớn vô cùng mà mình muốn buông bỏ. Nhưng mà những kinh nghiệm đau đớn nó thường nó không buông mình, nó giữ mình lại. Và mình thì là mình muốn nắm giữ những cái kinh nghiệm đó mà đẹp đẽ, cho nên cái sự nắm giữ đó gọi là chấp trước. Mà chấp trước thường nó làm cho mình không được vui, nó đau khổ vì mình cảm thấy nó rất là cô đơn, thì mình không thể lặp lại được và mình cảm thấy nó buồn lắm. Cho nên những cái đó bây giờ mình làm sao mình nhận tri nó và mình buông bỏ nó. Mình nhận tri thì tự nhiên là buông bỏ, cho nên look back là let go, nhìn lại thõng tay. Đó là cách mà cái cuộc sống của cái người mà cao niên mình thể là mình sẽ làm được. Cho nên là nó có cái phần checklist này là chuyện mình để chắc chắn mình làm có đúng hay không đó. Ví dụ như lưng phải thẳng, vai phải thõng, mắt nhìn cái đường chân trời, và khi mình quay lại 180 độ mình thẳng về sau, và cái đầu gối mình phải cong lại mỗi lần mình quay về sau. Mình thở vô thở ra là có quy tắc, thở vô thì nhìn trước, một thở ra nhìn sau lưng. Thế bây giờ các bác lại mà thầy là biết liền. Thì bây giờ như vậy thấy mình đưa tay, mình lên thì mình hạ cái đầu gối mình xuống, lên xuống như vậy này, rồi xong rồi đó. Vì cái đầu gối mình hạ xuống được, cho nên mình quay ra phía sau, mở hai tay lên luôn này, quay ra phía sau, nhìn ra phía sau là mình đẩy cái này xuống tới đấy rồi đấy, thì là mình đưa người mình lên, trở lại phía trước. Đồng thời đó mình lên lại một lần nữa, thì tay mình vừa xuống, chân mình vừa cong luôn một lần luôn. Rồi mình qua bên này, quay cái lưng bên này ra, mình kéo cái tay xuống, nhìn ra phía sau, xuống đây rồi cái thì mình đứng lại, tay về ngã ở bên này, mình lên lại, hít vô, đưa ra, thở ra, bắt đầu thở ra này, rồi mình sweep xuống, kéo tay xuống, mình đứng lên từ từ. Sweep tức là mình kéo quạt xuống đó. Okay, so the motion is very simple. It's a counterbalance when you can raise your hands up, the knees bend, inhale, relax fingers. Okay, really high here, not like this, straight. Okay, and turn, same time, and sweep down to the middle here, and raise your knees back up. So come right to the front, and inhale, and exhale. Just like you are dancing. Inhale, exhale. Sweep the back, in touch with your past, but don't let it hold you. Nhiều khi có những quá khứ mình không muốn nhìn nó, bây giờ mình nhìn nó rồi mình buông thõng nó, mình cảm ơn là mình có những kinh nghiệm của quá khứ, cho nên mình mới có được ngày hiện tại, ngày hôm nay. Mình phía trước, mình quạt phía trước đó là có nghĩa rằng đó là mình để cho mình thấy xuyên qua phía trước, thấy xuyên qua cái tương lai của mình. Okay, we'll do the few last thing. Okay, inhale and exhale. 180 degree look back. Hít vô, thở ra, hít vô, and thở ra. Mắt nhìn đường chân trời, and thở ra. Hít vô, thở ra. Very good. And inhale. Thở ra. All the movement is designed very simple, very easy
for the seniors so you can follow it without any problem. And the which is by breathing very strongly and the movement of the knees and the joints, hands and feet, all that will help you to feel energy, help you to feel that there is hope that we can move forward to the new future. Tất cả các thể này đều rất là giản dị, cực kỳ giản dị, rất dễ làm. Và mục đích của mình làm sao cho các bạn phải đồng đầy mấy cái cơ, cái cơ tiết, cái cơ phận của mình một cách dễ dàng, những cái joint, tức là những cái mình gọi là những cái bộ phận cái khớp xương này nọ vân đó, cho mình có thể lỏng ra, và do đó mình rất dễ dàng để mình có được một cái sự mà gọi là cái kiềng khang, một cái năng lượng trong người mình. Cảm ơn các bạn. Chào các bạn, ngày hôm nay là mình sẽ làm cái bước thứ 8. Cái bước này có tên là bao dung và thương thương, nghe hay ghê. Thì cái bước này đó là cái bước mà sau khi các bạn quay cái tiến trình của mình rồi đó, mình đi lên vòng lên cao này rồi đi xuống, tức là mình mở cái tâm linh ra, mình mở cái gọi là cái phần mà thói quen nếp sống ra rồi, thì mình khám phá ra mỗi người có lỗi lầm mà từ mình phải là mình gọi là clean up, mà từ mình phải sửa chữa, nên mình đi lên tay lên này rồi mình hạ xuống, mình vất đi, mình bỏ đi, mình phải khiêm nhường nữa chứ không đứng lên được. Cho nên cái chỗ này là cái bước đó rất là quan trọng, là mỗi người mình phải clean up. Rồi xong rồi đó mình phải nhìn quá khứ, mình buông bỏ đi, mình nhìn điểm mù, mình tha thứ, mình nhìn điểm quá khứ, mình buông bỏ đi, là số 7, số 6, số 7 rồi đó. Bây giờ số 8 này là hay vô cùng đó, là sau cái rồi thì bây giờ mình bắt đầu mở ra cái tình thương. Thì cái tình thương này nó không như cái tình thương mà romantic mà hồi xưa lúc 18, 19 tuổi mà mình dating nữa đó, không còn là hết rồi. Bây giờ cái tình này là cái tình thương này là bao dung. Thành ra đó, nó là cái biểu hiện bằng cái lúc mà thương thì bây giờ nó không ôm như vậy là các bạn, ôm về là dính cứng vào trong đó. Thành ra thôi lâu lâu làm lần vừa đủ sai. Nhưng mà bây giờ sao, tại ra cái tay là mở ra thì cái ôm nó ôm như vậy nè, chứ nó không phải là ôm như vậy nữa, nó ôm như vậy là cả cái vũ trụ tâm linh phía trên này là mình đang ôm vào lòng rồi này. Rồi xong rồi đó mình mở cái tay này ra này bạn nè, mở cái tay này mở ra này, thì mình ôm như vậy rồi thì mình mở ra nè, nhìn lên trên trời này, rồi mình lại xuống, cầm mình đưa tới đây, mình xuống đưa cầm ra và mình mở ra lên như vậy. Thì mình thấy cái trên trời của mình thì cái tiềm năng của mình cũng như là cái tâm linh mình lên cao này, và mình đây là mình ôm vào cái tình thương của mình đây này, mình cái bao dung ở đây là mình mở rộng ra. Cho nên cái chỗ mà bao dung một tình và thương hai cái này nó có một cái hay vô cùng. Tại vì mình thương thì mình bao dung, nhưng mà mình bao dung mình thương cái này thì mình không còn nắm vào này, mình chỉ nâng đỡ người ta, và hai người cùng hướng về một cái chiều hướng với nhau cả. Rồi còn mình mở ra cái này, đây là một cái tình thương, cũng là cái tình thương của mình luôn, là tùy cả bác thương Chúa, thương Phật, thương cái gì đó, là một cái sự thương của tâm linh, thương này của tâm linh. Thế nó không còn là cái thương mà mình gọi là thương yêu nữa, là mình possess nữa. Và đó là lý do mà tại sao cái bàn tay thì mở ra và mình mở lên trên này, tức là cái tình thương của tâm linh của mình. Thì mình có những checklist, ví dụ như là mình phải dùng sức từ cái bụng của mình, uốn lưng ra sau khi mà cần tay cự lên, và mở bàn tay ra khi mà ôm vào, và mình thở ra đó, thở vô thì mình cong lưng ra sau, thở ra đẩy người về trước. Thì đây là những cái mà rất là dễ làm. Step 8, embrace and love. After we gone through the whole process, meaning we open up to the spirit and then we go down low to our very, very deep subconscious. So we do this for a while together, the husband and the wife do it together for a while, and then we find out that there's a mistake, there's a fault, there's something that we need to look into ourselves. We call blind spots. Each of us will explore ourselves and let go of that mistakes. And then we find out that the past also are very bothersome, and here we go, we sweep the past away from ourselves and try to see the future. So our life can be much better and much positive and optimistic. But then we need to learn the path of love right now. Number 8, the path of love. And so you can see that step by step. So love is a very mature thing. But love in this practice here is not about possessing. So when we love someone, we possess, like this is how we possess ourselves. But here, love here, in this sense here, it's about coming together here. It's embracing, but supporting. It's not like this, but supporting each other and support a spiritual world up here, spiritual sphere. And then the hands turn and arching back and open up.
So this is a love for God, love for Jesus, a love for the Buddha, whatever you can define. But the love, embracing, and this is love because you open up, you look up, and then you're coming down, and here you're coming. This is embracing, but like this, you're embracing, and your body come forward. This is how you create the world of love. Okay, engaging, and then come back up. Look up. This is engaging with the upper world and engaging with the mundane world. So you're really engaging. So this is love here. Is not avoiding, but engaging, at the same time embracing. And then we open up to the love of our spiritual life or our spiritual awareness here. So embracing and love. So that is the meaning of it. And that's why the arms open and raise the relaxed arms skyward. Checklist, use the strength from the core, arching back when arms raise skyward, open palms when embracing, and the breathing, inhale, arching back, and exhale, pushing the body forward. So this is what we call the checklist. So let's do it together, okay? And this is a very easy form, and it's helped us to realize that we would do a lot just to change our energy and to change the attitude. A body language is very powerful. So here we do. We go this way here. We can go sideways here. And first of all, we come like this first. Okay, and inhale. And then and exhale. Inhale, open up. And exhale. Inhale, open up to the spirit. And exhale, bring that spirit to the world. Inhale. Coming and inhale. And chin out. Mình để cái mở tay ra để nhìn cái tâm linh phía trên, và cái tay này là xuống như vậy bạn này, xuống như vậy này. Mình đem cái tâm linh đến cao xuống dưới cuộc sống của mình, engaging, tức là đời sống của mình dưới này. Và cái cổ mình mở ra, thở ra, tức là mình engage, mình thật sự là mình ở trong cái đời sống của tình thương đó. Thì mình không trốn lạnh. Tay này không cần hạ xuống, tới đây này. Rồi mở ra lên như vậy các bạn, mở ra này. Đó. Rồi come back này. Mở lên. You see the hands have a little bit of go like this. Cái tay mình có một cách như vậy là mở lên, tức là hai cái tay, ngón tay hơi giống chia nhau, mình là mở ra, open up lên như vậy các bạn này, thì mở ra như vậy này. So you come like this and you see it coming up like this here, and coming back in, and like this. Cho mình mở cái chân lý của mình ra, mình nhìn lên trên Chúa, nhìn lên trên Phật. Đây là cái tình thương của mình đối về cái đấng mà cao thượng. Rồi mình bưng cái đấng đó vào trong cuộc sống của mình, tình thương của mình. Thì nó càng lớn tuổi thì mình càng tâm linh. Relax your neck. Okay, good. And inhale. We can do both sides, and you realize that at first the neck is kind of tiring, but after a while it's easy because you have to remember this. Is go like this a little bit, and go up like this, and bring down. Up like this, and bring down. Up, and bring down. Up like this, and relax, and stick out. Up, and up, and up, and
Cái động tác mà cái cổ rất là quan trọng, bởi vì cái cổ đó bạn phải nhớ là đừng có mỏi. Cho nên này, nếu mà bác làm bắt đầu là hơi mỏi là bởi vì mình chưa quen, nhưng thật sự là có cái động tác nó như vậy bạn này, tức là mình nhìn tới chân trời này, tới đây mình mở cổ ra, cong ra, rồi xong rồi mình đưa lên như vậy này, xong rồi bưng đầu xuống, mình đẩy nó tới, rồi bưng lên, kéo xuống, bưng lên này, kéo xuống, bưng lên này, and kéo xuống này, bưng lên này, kéo xuống tới đây này, bưng lên này. Cảm ơn các bạn. Các bạn bây giờ là bước thứ 9, gọi là nhấc bổng vũ trụ. Nó có cái thứ tự, sau khi mình có cái tình thương rồi thì mình nhấc bổng cái vũ trụ. Cái vũ trụ này là những cái chuyện đúng, chuyện sai, những cái chuyện gì mình sống trong đời mình. Tức là mình có thể đi ra ngoài, mình vẫn còn nghĩ là mình vẫn còn là trẻ trung như thường. Thế nên Khổng Tử nói rất là hay, là 70 rồi đó, là cái tâm của mình đó, là bây giờ mình có thể tùy tâm sở dục, muốn làm gì cũng được cả, mà cái vũ trụ của mình đó, xung quanh mình là mình không còn làm đệ tử nữa, mình sẽ là cái người mà nhấc bổng cái vũ trụ mình lên. Cho nên cái câu đó là câu mà mình cần nhớ, đấy là mình không nên nghĩ mình là cao niên, là mình là thổi hưu rồi, về hưu thổi lui rồi, mà mình nghĩ là mình vẫn còn tiếp tục làm được những cái chuyện đẹp, chuyện tốt, con được cống hiến, con được làm những cái việc trong xã hội, trong vũ trụ nữa, phải không? Thì cái đó là cái nhấc bổng cái vũ trụ này, thì cái thế nó rất là dễ, giản dị vô cùng, mà mình hy vọng các bạn đều làm được cả. We come to pick up the cosmos or the universe, pick up the cosmos here after we embrace and love. And this is the logic is that we clean up our mess, our past and our mistake, our blind spots, and now we come to the place where we can open, embrace, and love, and bring the spirituality into our life. And then what do we do next? We embrace the universe, go in out and help people, and don't think about our age, but we think about the energy, how much we can give. And that's why the number 9 is the pick up the cosmos. Okay, and it's very simple practice. You have a checklist: a straight back, relaxed shoulders, eyes on horizon, bend knees when embracing, breathing, inhale when raising arm, exhale when letting arms down, and bend knees, embrace. That is a very key thing, and let's do together here, because it gets to be so simple when you're doing this. And so you step out like this, you bend your knee, keep your back straight, and the hands go like this here, from hand go like this, embrace, and you go like this here, and coming up and coming down. It's so simple. Coming up, but open up the arms and coming down. But it also means that we are not be afraid of anything. Embrace and up here, but we not let go. We don't get let go this way, but we're coming down here to embrace and pick up the universe, and coming up here and open up the chest, open up the front here, and coming down again. So this exercise will help with your knees and your back and your shoulders so much. Okay, and this is also the very important exercise in Tai Chi. Cái này là một trong những cái tư thế mà nó nhẹ dễ dàng cùng. Cái ngón tay mình phải mềm, fingers have to be very soft. Ngón tay rất là mềm. Cái vũ trụ giống như là một cái đám mây vậy đó, mà mình phải cầm cho nhẹ nhàng lên. Mình coming up here, thinking about here, like this here, coming down this way here, and we embrace up like this. Okay, we embrace. Go like this. Inhale, and we exhale, coming down to pick up the bottom, and you pick up, and
down here. So if you look clearly, there is two circles, còn là hai cái vòng tròn là mình thấy. Nhưng mà cái vũ trụ của mình là mình clear up như vậy, mình xuống, mình ôm cái vũ trụ này, mình bưng lên. Và cái tay mình là nhẹ nhàng đây. Ok, cái eye on the horizon, con mắt mình nhìn về phía trước. Khi mình mở ra, cho mình đầu mình cũng ngẩng lên nữa. Và mình muốn mở cái vòng. Cái tay mình phải hết sức là mềm. The hands and fingers have to be very soft. Also, this motion of clearing. You clear yourself, you clear yourself like this is clearing. But put together, it's go like this. And as we do this for a few times, then you see that we can have this motion. Okay, this motion. But this motion here had to come by here to see that we are open up and come down here to pick up the universe, embracing. That's what we call pick up the universe. And coming back. The series of exercises for seniors is very, very simple, and it's designed to make you sweat if you do it one after the other. So do it one, maybe you don't sweat, but do it all 10 motions at the same time, you will sweat, and the sweating is very gently, and it slowly help you to build your energy and to build your strength again, and really help you, if you are seniors, really help you to open up the inner energy, the optimism, and you feel great about your future, and you don't think about your old age or death or anything like that, but you know that you still have a lot to contemplate and to give others. Contemplate meaning you think in a deep terms, and to give meaning you engage with the world and give your energy to it. And so this is a very simple exercise but very profound, and we hope that you enjoy. Cái này đó là mình đặc biệt là cái exercise này nó rất là dễ, nó không có khó này, mỗi cái tư thế thì nó đều là giản dị vô cùng, nhưng mà ráp lại 10 cái tư thế với nhau thì nó chạy liên tục nó làm cho con người mình nó khỏe vô cùng. Thành ra đó cái tư thế này là một trong những cái tư thế mà nó nhẹ nhàng vô cùng, và nó có mục tiêu đó là nó làm cho mình thật sự nó cởi mở, mình có thể là bao hàm được vạn sự. Thì cái pick up the cosmos này là mình gọi là nhất bậc vũ trụ này để cho mình trở về lại với là cái thế giới mà mình đang sống ở đây đó. Mình đừng nên nghĩ là mình quá già ra, mình phải nghĩ rằng là mình vẫn còn tiếp tục được, và tất cả mình làm việc của mình là gì, là mình muốn cho bà con của mình đó, người xung quanh mình thấy rằng là mình không phải tuổi tác, cái năng lượng và cái sức mạnh của mình vẫn còn tiếp tục được. Đó là cái chuyện mà tại sao mình có cái thể cuối cùng này. Thì thật sự ra cái thể cuối cùng này là mình ngừng ở cái chỗ này là cái chỗ cũ, tức là 9 thể. Thì cái thể đầu tiên của mình á, thì là cái thể mà gọi là prepare đó, chuẩn bị thì thánh tịnh. Cho nên mình còn một thể cuối cùng nữa để làm thành 10 thể, tức là 9, thể thứ 9. Thì cái này là thể thứ 8 trong 10 step. Thì đó mục đích của nó để mà đưa tới cho một cái con đường sinh hoạt, cái mình thấy cuộc sống mình làm tới đâu. Thành ra sau cái phần này rồi thì cái thể thứ 10 gọi là thiên địa hợp nhất, thì hy vọng các bạn sẽ enjoy cái thể cuối cùng này. Cảm ơn các bạn. Chào các bạn, ngày hôm nay là mình sẽ học cái phần cuối cùng cả, gọi là cái phần bước chót cùng cả thiên địa hợp nhất. Cái thể này thường là cái thể mở đầu cho những người trẻ, nhưng đối với cái người mà cao niên thì này là thể cuối cùng. Và khi mà học xong cái thể này rồi thì bạn bắt đầu bước qua cái phần học của cái người trẻ, thì là cái thể này là thể đầu tiên. Cho nên cái mục đích của mình rất là quan trọng là làm sao mà tới được cái chỗ này, hợp nhất với thiên địa. Hồi nãy mình nhấc bổng cái vũ trụ rồi, bây giờ mình hợp nhất với thiên địa, trái đất. Thì cái thể này thì có hai cái khẩu quyết chính là hợp nhất phía trên này và thả lỏng phía dưới. Đó. Và nó có checklist là cái lưng thẳng, cái vai thẳng, mắt nhìn chân trời. Nhưng mà khi mà mình đưa tay lên thì mình vẫn nhìn chân trời, hai bàn tay hợp dựng lại, cái tay đưa lên. Nhưng mà khi mà mình thả xuống, cái tay thả xuống đó, thì bao nhiêu cái thân thể gập thân lại, thì cái tay thả lỏng xuống, cái đầu nó hướng xuống đất. Thì đó là cái khẩu quyết chính của cái này. Okay, now we come to the last step of the 10 steps here, and it's united with heaven and earth, and this is the last step in our series for the seniors, but it's the first step in the
all the series for the younger people. So the idea is the continuation, you move on from one series to the other series, and it's helped us to realize that life goes on forever. So here we go. Here the idea right here is it's you unite above. Over here the transpersonal, you unite above the transpersonal part, and then you coming down here, you lower your body here and you relax the bottom here. So usually after you do enough of exercise, then the back is very flexible, so it helps you to do that. But the pre-personal thing here is you don't unite with it, you realize it and you relax it. But the transpersonal, you want to unite up there. Now at this point now, you see the relationship between husband and wife, spouse, yin and yang, now become one. And so this is like this, it's no longer like this, but like this, okay? And when you're coming down to pre-personal, then relax completely. But this is how the principle of yin and yang, and the principle of husband and wife, the principle of inside and outside, spirituality and material, they all intertwine and become one right now. So united. Heaven is the yang, earth the yin, and you can see the principle there in life, real life. So to make it short, we say unite above and relax when we come down below. So this is the kind of remind us. And then we have the checklist of straight back, relaxed shoulders, eye on the horizon, palms joined together with straight arms, with straight arm up like this, and palms relax completely when the body folds down. Okay, so let's do it together, and this will be the most important, the last one. Even you do it every day like this, it reminds us our potential and reminds us of unity. So together, let's do it now. The breathing is you raise hand, you inhale, and exhale when you drop the bodies down. So let's put on the last thing here is breathing. The breathing is pretty simple. In when you're going up, and out when the bodies fall down. Okay, it's simple. Now let's do together a few times. Bây giờ mình làm vài ba lần, hít vô thì đưa tay lên, mà gập lưng xuống thở ra. So open your palm like this first, and inhale, thở vô. Join the palms up like this, straight, not like this, up, and exhale, drop hands down, relax completely. Đầu thẳng xuống, and inhale up again. Thở ra, hít vô, inhale. Les yeux horizon. The reason why we're doing this, we just raise, but we don't open up like this. We're just doing this for now, easy for the senior, so you don't need to raise your body. It's too much strenuous for the senior to do this. So we say keep the eye on the horizon. Thực ra khi các bạn lớn tuổi đó, thì nhiều khi đó mình ưỡn lên nhiều quá đó, nhiều khi là đau lưng. Thế nên mình muốn các bạn nhìn thẳng để đỡ đau. Thì các bạn đưa thẳng tay lên. Mà nhìn lên được khó quá thì bạn nhìn thẳng như vậy. And then coming down. Relax hands, thả lỏng tay, inhale, and exhale. Inhale, lên mê. Make sure that you close your palms together. Mình phải làm cho cái tay này bôi vào nhau, thì cái chỗ này là mình mở ra được. Nếu làm như vậy nó chưa mở, phải làm qua như vậy mình mở được. And exhale. Inhale. And exhale. Make sure your head's coming down. Head pointing down. Head pointing down. Inhale. And exhale. Inhale. And exhale. And for people younger now,
bend your back and push looking up. Cho những người nào trẻ hơn thì các bạn nhìn thẳng lên. Okay, so up and coming down. Thả lỏng tay, inhale up and coming down. Inhale up, exhale down. Inhale up and exhale down. Inhale up and exhale down. And fold in. Nếu các bạn để ý thì tất cả làm cho cái xương sống mình rất là dẻo. Với cái người các bạn hơi lớn tuổi rồi nó khó khăn thì bạn lên như vậy, đừng không cần ngẩng đầu lên rồi để hạ nó xuống. Nếu các bạn nào cái lưng này dẻo hơn chút thì các bạn nhìn ra phía sau, cong cổ lên thì xương sống mình nó cong lên cong xuống nhiều thì nó sẽ tốt hơn. Đó gọi là cái thể thiên địa hợp nhất. Thiên là dương tính, địa là âm tính, nam tính và nữ tính, trong với ngoài, người chồng và người vợ, làm cái tốt và cái xấu, tất cả mọi cái đều hợp nhất là một cái. Thì sau khi bạn nhất bỗng cái vũ trụ rồi thì bạn hợp nhất với toàn thể cái tánh mà đối nghịch của vũ trụ đó. Và đó là cái bước cuối cùng cả. Nếu các bạn nhớ từ đầu đến cuối đó, trừ ra đó số 1 đó thì mình gọi là cái mà mình gọi là prepare. Còn 9 thể còn lại đó, 9 thể còn lại là 9 cái thể mà thật sự để mà mình tập luyện. Thì 9 cái thể nào gọi là cựu. Người Trung Hoa gọi là cựu. Cựu này cũng có nghĩa là trường cựu, tức là mình sống dài. Cựu thì mình không có chết sớm được, cựu. Cho nên tập cái này đó là cách để cho con người mình nó được sống dài mà khỏe mà dễ chịu, và mình cần hiểu chân lý hơn nữa. Đó là cộng lại là có 10 cái thể của cái dưỡng sinh này. The whole series have only 10 movements, but actually the most important are 9 movements. The first movement is preparation, and I hope you remember. You go like this, you remember, you go like this, and you bring the other. So the first movement is very easy. So we don't count that as preparation. So we have 9 left. 9 in Chinese and Vietnamese we call gu, and it is the same phonetic and the same sounds of long lasting. The meaning of this 9 here, the number 9 here also means long lasting, and therefore it helps us to remind that as you get old, but you're not dying, you're still long lasting, you're healthy and young and energetic, and hope that it's a goal that we want to be when we exercise, because we want to keep very strong, very young, and full of hope, full of optimism, so we can really benefit others, especially to our children, our grandchildren, so everyone can have a very happy ending. So thank you everyone.